Hello, xin chào mọi người. Hôm nay là mình đến bóc ngô cho em gái mình nhé. Mùa này là mùa thu ngô rồi. Hôm nay là mình đến bóc ngô cho em gái mình và giúp em gái trộn ngô nhé. Không biết nơi mọi người ở như thế nào, nhưng mà nơi bây giờ chỗ mình thì bây giờ là đang thu hoạch ngô. Đây nhé mọi người. Bây giờ là đầy rồi. Đây cái cỡ của mình thì mình đi nhá. Đấy, đây rồi. Bây giờ đang cõng đi ở chỗ xe để cho vào bao thì trở về thôi nhá. Đây, mệt lắm mọi người ơi, hoài ngô thì mệt quá.